Just a reminder before we get started that we will be recording this, so this meeting is being recorded. Okay, would you like me to get started? Wait, can someone please translate that first? Quý vị muốn chúng tôi bắt đầu chưa? Okay. All right. Hello and welcome to the Local Voters' Rights Act Feedback Forum. My name is Bren Lair and I am here with a group of County of Santa Clara Registrar of Voters team members to share our information relating to our Local Voters' Rights Act, which we refer to as the VRA. Chào mừng quý vị đến cái diễn đàn phản hồi của đạo luật quyền của cử tri địa phương. Tôi xin giới thiệu người bạn của tôi là Brenda và tôi ở đây cùng với các thành viên văn phòng bầu cử quận Santa Clara để chia sẻ thông tin liên quan đến đạo luật quyền của cử tri địa phương mà chúng tôi gọi là VRA, viết tắt là Local Voters Rights Act. The local VRA began taking shape many years ago with the implementation of many policies that would benefit our voters. These policies from the Board of Supervisors were innovated and implemented by our registrar, Shannon Boucher, which include things such as Văn phòng bắt đầu hình thành, VRA bắt đầu hình thành từ nhiều năm qua với cách thực hiện nhiều chính sách có lợi cho cử tri của chúng ta. Các chính sách này đã được đổi mới từ ban giám sát của quận và đã được thực hiện bởi trưởng phòng bầu cử Shannon Boucher, bao gồm những thông tin như sau. In 2010, our office began placing official drop boxes at all city halls throughout the county for our voters to use. This effort was done to assist our voters with returning their ballots for each election. We did this well in advance of the law that requires that counties provide drop boxes. We are up to 100 plus official drop boxes for each countywide election. Vào năm 2010, văn phòng của chúng tôi bắt đầu đặt thùng phiếu chính thức tại tất cả mọi tòa thị chính của toàn quận để cử tri sử dụng. Nỗ lực này đã được thực hiện để hỗ trợ các cử tri của chúng ta gửi lại lá phiếu của họ cho mỗi cuộc bầu cử. Chúng tôi đã làm tốt điều này trước khi luật yêu cầu các quận cung cấp thùng nộp lá phiếu. Chúng tôi có hơn 100 thùng nộp lá phiếu chính thức cho mỗi cuộc bầu cử trên toàn quận. The Board of Supervisors also voted to provide free postage-paid return envelopes for all vote-by-mail packets. This effort also assists our voters to return their vote-by-mail ballot to our office and was implemented well before it was required by law to provide that free return envelope. Each of our 100 million plus registered voters received this benefit for every election. Ban giám sát của quận đồng ý cung cấp sẵn phong bì khi nộp lại lá phiếu bầu, không cần dán tem khi gửi. Nỗ lực này được thực hiện để giúp đỡ các cử tri gửi lại lá phiếu bầu bằng thư của họ đến văn phòng chúng tôi. Mỗi người trong số hơn 1 triệu cử tri đã ghi danh của chúng ta nhận được những lợi ích này trong mỗi cuộc bầu cử. In 2019, the Board of Supervisors approved the change to the Voters' Choice Act model of voting in Santa Clara County. The biggest change this voting model makes is that it removed the restriction of the one assigned polling location for each voter and opened it up to the vote centers throughout the county where any one of our voters could go to any one of our vote centers and get their specific ballot printed out just for them. The VCA also requires that all registered voters get a vote-by-mail ballot mailed to them at 29 days before each election. With VCA, our voters have the option of voting by mail or vote in person at any one of our vote centers, which opens 10 days before Election Day through Election Day. Vào năm 2019, ban giám sát của quận đã chấp thuận việc thay đổi mô hình về cách thức bỏ phiếu của đạo luật lựa chọn của cử tri ở quận Santa Clara. Thay đổi lớn nhất mà cách thức bỏ phiếu này được thực hiện là đã loại bỏ những hạn chế về địa điểm bỏ phiếu cho mỗi cử tri và mở ra nhiều trung tâm bầu cử cho toàn quận, nơi bất kỳ cử tri nào cũng có thể đến trong những địa điểm
để yêu cầu in ra những lá phiếu chỉ chọn cho họ. Đạo luật này cũng đòi hỏi tất cả những cử tri đã ghi danh phải có lá phiếu bầu bằng thư gửi đến cho họ 29 ngày trước mỗi cuộc bầu cử. Với đạo luật này, cử tri của chúng ta có thể tùy chọn quyền bỏ phiếu qua thư hoặc bỏ phiếu trực tiếp tại bất cứ trung tâm bầu cử nào của chúng tôi, mở ra 10 ngày trước ngày bầu cử và kéo dài cho đến ngày bầu cử. Our current and voter engagement plan includes information on topics which are included in our local VRA toolkit. Those include information related to pre-registration for youth ages 16 or 17, information for those formerly incarcerated, information for voters without a fixed residential address, and emergency ballot delivery program. Mục đích của buổi tiếp xúc hôm nay về chương trình liên kết của cử tri của chúng tôi bao gồm những thông tin về các chủ đề như sau: ghi danh trước cho thanh thiếu niên 16 hoặc 17 tuổi, thông tin cho những người từng bị tù giam, thông tin cho cử tri không có địa chỉ cư trú cố định và chương trình phân phối lá phiếu khẩn cấp. I would now like to introduce Elenita of our ROV team who will speak on pre-registration. Take it away, Elenita. Tôi muốn giới thiệu Alanita, người trong đội của văn phòng bầu cử sẽ phát biểu về chương trình ghi danh trước. Take it away, Alanita. Thank you, Brent. Thank you, Bob. My name is Elenita, and I am pleased to tell you about the pre-registration program in California. Cảm ơn Brent và Bob. Tôi tên là Elenita và tôi hân hạnh được trình bày quý vị về chương trình ghi danh bầu cử trước ở California. In our state, eligible youth may pre-register to vote when they turn 16 or 17 years old. Once a pre-registered youth turns 18, the registration is automatically activated. Ở tiểu bang California, thanh thiếu niên có thể đăng ký bầu cử trước khi công an quý vị bước sang tuổi 16 hoặc 17. Và khi công an quý vị bước sang tuổi 18, hệ thống của chúng tôi sẽ tự động kích hoạt để công an quý vị tham gia bầu cử. Over 7,000 of our pre-registered citizens turned 18 last year, in time for the November 2020 presidential election. Santa Clara County has been in the top 5 counties in California for pre-registration. We have a very active youth. Hơn 7.000 thanh thiếu niên có thể đăng ký bầu cử trước bước sang tuổi 18 vào năm ngoái, tức là 2020, đúng vào lúc tổng tuyển cử tổng thống tháng 11. Quận hạt của chúng ta nằm trong top 5 ở California, phục vụ đăng ký trước, tạo sự năng động cho lớp trẻ. Our office has a new birthday card program where someone may request a birthday card for someone they know turning 16 or 17. The pre-registration birthday cards have a QR code that links to our website where the recipient may pre-register to vote. Văn phòng của chúng tôi có chương trình mới, đó là nếu bạn biết ai sắp bước sang tuổi 16 hoặc 17, có thể yêu cầu thiệp sinh nhật. Tại văn phòng bầu cử của chúng tôi, trên tấm thiệp sẽ có mã QR để liên kết bạn với trang web của chúng tôi, nơi bạn có thể đăng ký bỏ phiếu. There are several ways to pre-register to vote. High schools have a supply of voter registration cards on campus. Registration may be done online at www.registertovote.ca.gov. A voter registration card may be requested from the ROV by calling 408-299-VOTE or by going to our website at www.sccvote.org. Một số cách con em của quý vị có thể ghi danh trước để bỏ phiếu. Cách thứ nhất, đơn đăng ký bỏ phiếu có thể lấy tại các trường trung học trong quận hạt Santa Clara.
Cách thứ nhì, quý vị có thể ghi danh bỏ phiếu trực tiếp thông qua www.registertovote.ca.gov hoặc là phiếu bầu cử từ văn phòng bầu cử qua số điện thoại 408 299 8683 và có thể truy cập vào website www.sccvote.org. Please help us spread the word to any citizens you know turning 16 or 17 and help us celebrate our future voters. I would now like to introduce my colleague who will speak to you about how to help voters without a fixed address. Vui lòng giúp chúng tôi truyền bá thông tin cho bất cứ ai quý vị biết bước sang tuổi 16 hoặc 17 và giúp chúng tôi hoan nghênh các cử tri tương lai. Bây giờ tôi muốn giới thiệu Paulo của văn phòng bầu cử, người sẽ nói về cách giúp cử tri của quận Hà nhận phiếu bầu cử mà không có địa chỉ cố định. Thank you, Elenita and Trong. One of the more common questions that we receive in our office, especially as we get closer to the elections, is whether people who are unhoused or who lack a fixed residential address can still vote. The answer to that question is yes, they are still eligible to vote. You do not lose your right to vote if you are unhoused or lack a fixed residential address. Chào quý vị, tôi tên là Bùi Thị Tiên. Tôi xin thông dịch lại phần ông Paulo Trang đang trình bày với quý vị. Một trong những câu hỏi mà văn phòng chúng tôi thường gặp, nhất là khi gần tới kỳ bầu cử, đó là người không có nhà ở hoặc không có địa chỉ cư trú cố định, có thể bỏ phiếu hay không? Câu trả lời là có, họ hội đủ điều kiện để bỏ phiếu. Quý vị không bị mất quyền bầu cử nếu quý vị không có nhà ở hoặc không có địa chỉ cư trú cố định. Someone who is unhoused or lacks a fixed residential address can do one of the following: use their last registered address or describe where they currently live, city, zip code, and cross streets. This will help our office determine the appropriate ballot type to provide the voter. If they have a valid mailing address, our office will be able to mail election materials to the voter. If not, they can simply come to our office or visit a nearby vote center to pick up a ballot. And as of January 2020, the law now allows a voter to use a business address as their residential address. Quý vị không bị mất quyền bầu cử nếu quý vị không có nhà ở hoặc không có địa chỉ cư trú cố định. Một người không có nhà ở hoặc thiếu địa chỉ cư trú cố định có thể làm một trong các điều sau. Thứ nhất là sử dụng địa chỉ ghi danh cuối cùng của họ hoặc mô tả nơi họ hiện đang sống, thành phố, số bưu chính và các đường giao nhau. Điều này sẽ giúp văn phòng chúng tôi xác định loại lá phiếu thích hợp để cung cấp cho cử tri. Nếu họ có địa chỉ gửi thư hợp lệ, văn phòng chúng tôi sẽ có thể gửi tài liệu bầu cử đến cho cử tri. Nếu không, họ có thể đến văn phòng của chúng tôi hoặc ghé vào một trung tâm bầu cử lân cận để lấy một lá phiếu. Và kể từ tháng Giêng năm 2020, luật pháp này cho phép cử tri dùng địa chỉ kinh doanh như là địa chỉ cư trú của họ. There is more information on our website for those voters with special circumstances. In addition, our office is working with partners in the community, such as those that provide social services, to ensure that information on voting is included in any materials that they provide to their clients. Trên website của chúng tôi có thêm nhiều thông tin dành cho các cử tri với hoàn cảnh đặc biệt. Ngoài ra, văn phòng chúng tôi cũng đang làm việc với các đối tác trong cộng đồng, chẳng hạn như những người cung cấp các dịch vụ xã hội, để chắc chắn rằng thông tin về bầu cử được bao gồm trong bất cứ tài liệu nào mà họ cung cấp cho khách hàng của họ. So, information on the right to vote is available on our website and through our community partners. Of course, the ROV is always here to answer any questions regarding the right to vote. And now, I'd like to introduce you to my colleague Ralph, who will talk to you about voting rights of the formerly incarcerated. Vì vậy, thông tin về quyền bầu cử có trên website của chúng tôi và qua các đối tác trong cộng đồng. Dĩ nhiên, văn phòng bầu cử thì luôn ở đây để trả lời bất cứ câu hỏi nào có liên quan đến quyền bầu cử.
Và bây giờ tôi xin giới thiệu đồng nghiệp của tôi, Andre và Bob, là người sẽ nói chuyện với quý vị về quyền bầu cử của người đã từng bị giam giữ trước đây. Thank you, Paulo and Tuitian. Our office is partnering with the county's probation department and the Office of Reentry Services to create a partnership to deliver written and virtual materials to educate and inform those engaged in the reentry process of their voting rights. Those efforts have begun and will continue throughout the summer of 2021. Our office is also planned to engage in similar efforts with the Youth and Juvenile Hall and the William F. James Ranch, as well as through a partnership with the Bill Wilson Center. Cảm ơn Paulo và Thúy Tiên. Văn phòng của chúng tôi đang hợp tác với văn phòng quản chế của quận và văn phòng dịch vụ tái nhập để tạo mối quan hệ và cung cấp các tài liệu bằng văn bản và trực tiếp nhằm giáo dục và thông báo cho những người tham gia vào quá trình tái nhập về bầu cử của họ. Những nỗ lực đó đã bắt đầu và sẽ tiếp tục trong suốt mùa hè năm 2021. Văn phòng của chúng tôi cũng có kế hoạch tham gia vào các nỗ lực tương tự với giới trẻ ở Juvenile Hall và William F. James Ranch, cũng như thông qua quan hệ đối tác với trung tâm Bill Wilson. In the November 2020 election, Prop 17 was passed, which is a California constitutional amendment that allowed voting rights to be restored for persons on parole. We have materials available on our website that show who can and can't register to vote. We provide instructions on how to complete a voter registration form, a voting inmate guide, as well as a video on our YouTube channel to assist with voter registration in Santa Clara County jails. Trong cuộc bầu cử tháng 11 năm 2020, dự luật 17 đã thông qua là một sửa đổi hiến pháp của California cho những người tạm tha. Chúng tôi có những tài liệu trên website cho thấy ai có thể và không thể ghi danh bỏ phiếu. Chúng tôi cũng cung cấp những hướng dẫn về cách hoàn thành đơn ghi danh cử tri hay hướng dẫn cách bỏ phiếu cho tù nhân, cũng như video trên kênh YouTube của chúng tôi để trợ giúp việc ghi danh cử tri ở nhà tù quận Santa Clara. The most common asked question we receive is, can I register to vote if I'm currently incarcerated or with past convictions? In most cases, the answer is yes. Individuals who are on probation, parole, or community supervision, or even some in jail can vote. The only individuals who are not eligible to vote are individuals who are serving in a state or federal sentence in a state or federal prison, or in a local county jail or other correctional facilities. Câu hỏi phổ biến nhất mà chúng tôi nhận được là tôi có thể ghi danh bỏ phiếu nếu tôi hiện đang bị giam giữ và có tiền án không? Trong hầu hết các trường hợp, câu trả lời là có. Những cá nhân đang bị quản chế, tạm tha, giám sát, cộng đồng hay thậm chí một số người trong tù có thể bỏ phiếu. Những cá nhân duy nhất không hội đủ điều kiện bỏ phiếu là những cá nhân đang thụ án liên bang hoặc tiểu bang, trong nhà tù tiểu bang hoặc liên bang, hoặc trong nhà tù quận địa phương hoặc các cơ sở cải huấn khác. We want to get this message out to as many people as possible. So if you have any ideas or suggestions for us to be able to share this with more community members, please share your feedback with us. We are here to help with any questions you have, and we can provide materials for you to share. Chúng tôi muốn đưa thông điệp này đến mọi người trong cộng đồng chúng ta càng nhiều càng tốt. Vì vậy, nếu quý vị có bất cứ ý tưởng hoặc đề xuất nào để chúng tôi có thể chia sẻ điều này với nhiều thành viên cộng đồng hơn, vui lòng chia sẻ phản hồi của quý vị với chúng tôi. Chúng tôi ở đây để giải đáp mọi thắc mắc của quý vị và chúng tôi có thể cung cấp tài liệu để quý vị chia sẻ. I would like to pass it over to my colleague Ralph to go over the emergency ballot delivery program. Tôi muốn dành thời gian này cho đồng nghiệp của tôi là Ralph, người sẽ nói chuyện với quý vị về chương trình phân phối lá phiếu khẩn cấp. Thanks, Andre. Thanks, Bob. The Emergency Ballot Delivery Program is designed for voters that are hospitalized, incarcerated, or persons with disabilities who are unable to retrieve their ballot in person. Ballots are mailed up to 7 days before the election.
Chương trình phân phối lá phiếu khẩn cấp được thiết kế cho những cử tri đang nằm viện, bị tù giam hoặc những người bị khuyết tật không thể tự mình lấy lá phiếu của họ. Lá phiếu được gửi ra cho đến 7 ngày trước cuộc bầu cử. The program begins after ballots are no longer able to be mailed. Voters in these facilities are given the opportunity to work with a coordinator to request ballots for them, retrieve them, and return them on their behalf. Chương trình bắt đầu sau khi lá phiếu không còn được gửi ra qua đường bưu điện nữa. Cử tri ở những cơ sở này có cơ hội để nhờ điều phối viên yêu cầu lá phiếu cho họ, cũng như thay mặt họ lấy lá phiếu và trả lại lá phiếu. Requests are sent to the office either by email or fax. Ballots are prepared as soon as the requests are received and approved. Please provide a pickup time so that they are ready for your visit. Các yêu cầu được gửi đến văn phòng bằng email hoặc fax. Các lá phiếu được chuẩn bị ngay sau khi các yêu cầu được nhận và chấp thuận. Vui lòng cung cấp thời gian lấy lá phiếu để chúng tôi chuẩn bị sẵn sàng cho quý vị. Important to note, applications can be filled out by the coordinator, but they must be signed by the voter. Ballots can be dropped off to our office at a vote center or at the closest drop box no later than 8 p.m. on election night. Điều phối viên có thể giúp điền đơn nhưng phải có chữ ký của cử tri. Các lá phiếu có thể được giao lại tại văn phòng của chúng tôi tại trung tâm bầu cử hoặc tại thùng nộp lá phiếu gần nhất của họ không trễ hơn 8 giờ tối vào đêm bầu cử. This program does not include voters that are out of state or away for college. They, however, can contact the office for a form and advise when they will be picking up the voter's ballot. Individual voters can request an emergency ballot by having a personal representative or family member request an emergency ballot application from our website or by calling our office. Chương trình này không bao gồm những cử tri ở ngoài tiểu bang hoặc đang đi học đại học xa, vân vân. Tuy nhiên, họ có thể liên lạc với văn phòng để có mẫu đơn và cho biết khi nào họ sẽ lấy lá phiếu của cử tri. Mỗi cử tri có thể yêu cầu một lá phiếu khẩn cấp bằng cách nhờ một đại diện cá nhân hoặc thành viên gia đình yêu cầu một đơn xin lá phiếu khẩn cấp từ trang mạng, website của chúng tôi, hoặc bằng cách gọi đến văn phòng của chúng tôi. I would like now to introduce my colleague Brent, who will share information about the many opportunities to provide feedback. Bây giờ tôi muốn dành thời gian cho đồng nghiệp của tôi, Brent, người sẽ chia sẻ thông tin về những cơ hội phản hồi, góp ý kiến đó. Thank you, Ralph. Thank you, Tatian. We have many opportunities to offer feedback, such as a series of feedback forums scheduled once a week, and we are also at many outreach events throughout the community. Cảm ơn Ralph và Thủy Tiên. Chúng tôi có nhiều lựa chọn để đưa ra phản hồi. Chúng tôi tổ chức diễn đàn mỗi tuần một lần để biết thêm về phản hồi của quý vị và tham gia các sự kiện ngoài trời để tiếp xúc với người dân trong cộng đồng. We also have a local Voters' Rights Act toolkit to use and share with your communities, and a Did You Know flyer that highlights many of the programs my colleagues spoke of today. We can provide copies of the flyer if you would like to help us share this important information to your communities. Chúng tôi cũng có chương trình tiện ích cho quyền của cử tri địa phương để sử dụng và chia sẻ với cộng đồng. Ngoài ra còn có tờ rơi Bạn có biết, nêu rõ những chương trình mà những đồng nghiệp của tôi đã nói hôm nay. Chúng tôi cũng có những bản sao chép nếu quý vị muốn chia sẻ thông tin này tới cộng đồng. As a voter, we would like to thank you for participating in our democracy. Remember, your ballot comes with an I voted sticker, and we also have a digital copy of that sticker and or a I voted placard for you to display in your windows. Let us know if you would like to receive a sticker or a placard. Là cử tri, chúng tôi muốn cảm ơn quý vị tham gia vào cuộc bỏ phiếu lần này. Lá phiếu của quý vị đi kèm với miếng dán "Tôi đã bỏ phiếu". Chúng tôi cũng có một bản sao kỹ thuật số của miếng dán đó và một tấm bảng "Tôi đã bỏ phiếu" có thể gắn trên cửa sổ.
Cho chúng tôi biết nếu quý vị cần miếng dán hoặc là tấm bảng từ văn phòng của chúng tôi. We invite your feedback and would like to offer many opportunities for you to participate. Here are several ways to share: by email at voterschoice@rov.scc.gov.org, through an online survey, via a VRA comment box, and online at www.sccvote.org/VRA. Chúng tôi muốn mời quý vị đóng góp ý kiến, và sau đây là những cách quý vị có thể chia sẻ. Cách thứ nhất là bằng email voterchoice@rov.scc.gov.org. Khảo sát trực tuyến. Quý vị cũng có thể hỏi trong buổi nói chuyện hôm nay, hoặc là truy cập vào website www.sccvote.org/VRA. Thank you for joining us today. We would now like to open it up for any questions you may have. Bây giờ chúng tôi sẽ trả lời các câu hỏi nếu quý vị có thắc mắc về những chương trình mà văn phòng chúng tôi vừa trình bày. Một trong những câu hỏi từ Sandra, câu hỏi là nếu tôi vừa tròn 18 tuổi trong ngày 14 tây tháng 9, như vậy có ghi danh quá trễ hay không? Và tôi có thể đi bầu cho lần bầu cử recall này hay không? Thì xin trả lời là không quá trễ, vì ngày sinh nhật của cô là ngày 14 tháng 9, thì cũng là ngày bầu cử, và chúng tôi xin mời cô đến một trong những trung tâm ghi danh đi bầu và bầu tại những trung tâm đó trong ngày đó luôn. Không quá trễ đâu cô. Thank you, Bob. Were you answering the question Yes, from I the did. chat? Okay, Yes, I the did. question from the chat in English is, I turned 18 on September 14th. Is it too late to pre-register to vote? Will I be able to vote in the recall election? And Virginia answered, yes, Sandra, you can go to the ROV office or at any vote center to register and vote on election day, September 14th, 2021. And then she asked, do I need to provide a form of identification when voting? So did you answer that one, Bob? No, not yet. Okay. Câu trả lời cho cái câu hỏi kế là khi cho tất cả những ai bầu lần đầu tiên đó, thì chúng tôi cần phải được nhìn thấy cái ID tại những trung tâm bỏ phiếu. Xin mời cô Sandra đến ghi danh và cầm những cái ID giống như là cái bằng lái của mình, có hình và có ID để ghi danh đi bầu và bỏ phiếu luôn. Were you translating that all first-time voters are asked to show ID at the vote centers while checking in? Yes, I did. Okay. If anyone has any questions, feel free to put them in the chat, but we're going to go over some of the ones that were in the earlier chat. So, did you know that we provide both official ballot and county voter information guide in Vietnamese to any voter who wishes to receive that language? Go ahead, Bob. Quý vị có biết rằng chúng tôi có thể cung cấp những cái lá phiếu bằng âm thanh cho quý vị hay không? Và câu trả lời là có. Chúng tôi có những cái lá phiếu bằng âm thanh để gửi đến cho quý vị nếu quý vị hỏi về những cái này. We also have, did you know that we also produce audio ballots in Vietnamese? I already translate that and answer that. Oh, okay, thank you. And the next question too, did you know that we post all our language county voter information guides on the website in all 5 languages? Câu hỏi kế là quý vị có biết là chúng tôi có đăng những cái thông tin về những cuộc bầu cử trong
5 cái ngôn ngữ khác nhau trên cái trang mạng của chúng tôi hay không? Và câu trả lời là có, chúng tôi có đăng những thông tin về mọi bầu cử cho 5 cái ngôn ngữ khác nhau trên trang mạng của chúng tôi. It's been translated and answered. Okay, thanks, Bob. We also have a comment or in the chat from Virginia to Sandra. We encourage you to pre-register so your registration will be automatically active on election day. Bob? Go ahead and to answer it, Tweetin. Sandra, chúng tôi khuyến khích cô ghi danh trước, nhưng mà tại vì bây giờ đã cô có thể ghi danh trước được liền bây giờ và ra như là đến văn phòng bầu cử của chúng tôi hoặc là ra trung tâm bầu cử để bầu từ bây giờ cho đến ngày bầu cử. Tôi xin nói thêm về cái này cho cô Sandra, bởi vì ngày sinh nhật của cô là ngày 14 tháng 9 thì cô vẫn có thể ghi danh trước, nhưng mà đến ngày 14 tháng 9 cô mới được đi vào cho recall election. Tôi muốn chỉnh sửa lại cái câu trả lời này. Okay, from Stephen, if I made a mistake on my ballot, but I have already turned it in, am I allowed to change my vote? Bob or Tu Tien, can you translate? Nếu mà tôi có muốn sửa lại cái lá phiếu của tôi mà tôi đã gửi đi thì tôi có được quyền bầu thêm nữa hay không? Thì câu trả lời là nếu mà văn phòng của chúng tôi đã nhận được cái lá phiếu của bạn Stephen đó, thì chúng tôi những cái lá phiếu sau này, ngay cả bạn có đến trung tâm bầu cử mà bầu thêm nữa, thì chúng tôi chỉ nhận cái lá phiếu đầu tiên đến văn phòng của chúng tôi và ghi cái lá phiếu đó thôi. Những cái lá phiếu sau này thì chúng tôi sẽ không có đếm ạ. Go ahead, next question, Evelyn. Okay, did you answer? Yes, I did. Okay, I can't tell if you answered it. Can you provide the current voter registration totals of Vietnamese American voters in Santa Clara County? Yeah, I will answer that question from Joe. Please contact me, okay? And xin lỗi, coi như là để mà cung cấp cái tổng số coi như là người ghi danh, người Việt ghi danh ở quận Santa Clara đó, thì Joe có thể contact tôi nha, có thể liên lạc với tôi và tôi sẽ cho con số này. Okay, another question from Stephen. I received another voter's ballot in my mailbox. What should I do with it? Xin trả lời, xin dịch lại cái câu hỏi của anh Joe và tôi xin trả lời cái câu hỏi đó. Nếu mà tôi nhận được một cái lá phiếu khác, không phải là lá phiếu của tôi, thì tôi có okay, I'm sorry. Did Bob, you? Bob, No. I think I looked at the wrong question. Go ahead, Tweetin. Yeah, I can translate that. Yeah, Stephen want to know that if he received another ballot in the mail, can he vote on that ballot? And tôi xin dịch qua tiếng Việt là coi như là anh Stephen, anh muốn biết là nếu anh nhận thêm một lá phiếu nữa
trong cái được gửi ra cho anh á, thì anh có thể bầu được nữa không? Evelyn, you want to answer in English? For Stephen question. Okay, so Stephen's question was, I received another voter's ballot. What should I do with it? The answer was, Stephen, please return the ballot to our office with a note that the voter is not at the address so we can update our record. Và đây là câu trả lời từ cô Evelyn, là nếu mà Stephen nhận được có lá phiếu mà tên của người khác đó thì xin gửi trả lại và ghi cái nốt là người này không còn cư ngụ ở đây. Còn nếu như mà lá phiếu đó là cũng tên của anh Stephen luôn á, thì đừng có bầu có lá phiếu nữa. Ở đó lá phiếu đó nữa, anh chỉ nên bầu có một lá phiếu mà thôi, thưa anh. And then Julia did answer the question from above that I think Joe was asking how many, can you provide the current voter registration totals of Vietnamese American voters? And Julia answered, there are currently 30,813 active registered voters with the Vietnamese language preference. Cô Julia, cô trả lời cho cái câu hỏi của anh Joe hồi nãy là có bao nhiêu cử tri ghi danh người Việt đó. Thì hiện nay đó là có 30.813 người. Thì nãy tôi tính là tôi sẽ vô để tôi search để tôi trả lời cho anh, nhưng mà bây giờ cô trả lời lên rồi đó. Thì cảm ơn anh Joe đã hỏi câu hỏi này. Thank you. We have another question from Sandra. I am going to register to vote using my current home address, but I plan on going out of state for college next year. Can I have my ballot mailed to me in another state for future elections, or do I have to come back to California to vote? I can translate that and I can answer that if you like. Câu hỏi của cô Sandra là nếu mà tôi muốn ghi danh, nếu mà tôi ghi danh với địa chỉ nhà và tôi dự định là năm sau tôi sẽ đi đại học, thì tôi có được gửi cái lá phiếu đó ra khỏi tiểu bang cho những cái cuộc bầu cử trong sắp tới hay không, hay là tôi phải trở về California để bầu cho những cái lần bầu cử đó. Thì tôi xin trả lời là khi mà bạn ghi danh dùng cái địa chỉ nhà thì lúc mà đi học xa qua tiểu bang khác thì chỉ cho chúng tôi biết cái địa chỉ nào để gửi lá phiếu đến, thì chúng tôi sẽ trong những cái lần bầu cử sắp tới chúng tôi sẽ gửi lá phiếu đó đến thẳng trong đô của bạn, và bạn không cần phải về trở lại đây để bầu. Cảm ơn bạn đã hỏi những cái câu hỏi rất hay này. Thanks, Bob. We have another question from Stephen. A relative of mine was unfortunately involved in an accident and is currently hospitalized. She is planning on voting in person on election day, but will not be able to now. She does not have her ballot at the hospital, so I cannot bring it to her. Is there a way she can receive a ballot and vote in this election? Thủy Tiên, would you like to answer that, Thủy Tiên? Bob, can you answer that? Yes. Câu hỏi của bạn Stephen là nếu mà một trong những người thân của tôi đó không may đã bị tai nạn và đang ở trong bệnh viện, cô ấy đang dự định là đi bầu trong ngày bầu cử sắp tới, nhưng mà không thể, thì làm sao cô ấy có thể bầu được? Thì câu trả lời của chúng tôi là chúng tôi có thể gửi lá phiếu đến
đến bệnh viện hay là gửi lá phiếu đến một trong những nơi mà được cô chữa trị đó, thì chỉ cần cô cho chúng tôi biết địa chỉ và chúng tôi sẽ gửi lá phiếu đến đó. Và trong các lá phiếu thì khi mà cô bầu thì cô không cần phải bỏ stamp vô trong đó. Cái phong bì thơ đã có stamp sẵn rồi thì cô chỉ bầu và gửi lại chúng tôi trong ngày 14 tháng 9 trước 8 giờ tối. Nếu mà gửi bằng bưu điện thì phải có đóng mộc của bưu điện trong ngày đó. Thanks, Bob. So Sandra would like to know if we'll be offering this meeting in Vietnamese again, and will we have any of these meetings in person or on the weekends? Can someone translate? Hi, Sandra. Thank you for the question. We currently do not have any meetings scheduled for the weekend. However, that doesn't mean that we are not interested in doing that. If in fact there is a request for a weekend meeting at a particular location, we are more than willing to entertain that request. So thank you. Câu hỏi từ cô Sandra là quý vị có cung cấp thêm những cái buổi gặp gỡ như thế này bằng tiếng Việt nữa không? Và quý vị có những cái buổi gặp gỡ như thế này coi như là trực tiếp ở trong cái cuối tuần hay không? Thì câu trả lời của chúng tôi đó là chúng tôi sẽ không có những cái buổi gặp gỡ, buổi họp như thế này bằng tiếng Việt nữa. Nhưng mà nếu quý vị cần những cái tin tức, bất cứ tin tức gì coi như là trực tiếp á, thì xin cứ cho chúng tôi biết và chúng tôi sẽ có thể gặp gỡ quý vị để mà nói chuyện với quý vị. Tôi cũng xin bổ sung cái câu trả lời của chị Thủy Tiên là nếu mà quý vị cần thì có thể gọi đến văn phòng chúng tôi và xin liên lạc với những anh chị nói bằng tiếng Việt, thì chúng tôi vẫn có thể giải đáp những thắc mắc. Hay là nếu mà quý vị có cần những cái buổi tiếp xúc tiếng Việt thì vẫn có thể đến. Chúng tôi sẽ sẵn sàng chia sẻ những cái kinh nghiệm, những cái hiểu biết về bầu cử trong ngày làm việc. Chúng tôi mở từ thứ Hai đến thứ Sáu, 8 giờ đến 5 giờ chiều, thì chỉ cần gọi đến và hẹn với chúng tôi thì chúng tôi sẽ sẵn lòng để giúp cho giải đáp những thắc mắc của quý vị. Và đó là những cái ước vọng của chúng tôi để giúp cho những cử tri người Việt hiểu biết về những cái đạo luật mới và những cái gì thông tin mới và văn phòng chúng tôi đã thông báo. Okay, Bob, I'm not sure what, did you just translate the Virginia's comments in the chat? No, or did you answer? Okay. I just, okay. For the previous question. Okay, let me repeat Stephen's question. How can I help the recall? How can I help with the recall election and future elections? Are there any positions or volunteering opportunities that you offer to the public? So Tutian, if you could translate the question and then I'll read Virginia's answer. And then if you could translate that. Thank you. Okay. Anh Stephen, anh có hỏi là làm sao anh có thể giúp được cho kỳ bầu cử bãi nhiệm này hoặc là trong các kỳ bầu cử trong tương lai. Và nếu có bất cứ cái position chức vụ nào hoặc là những cái cơ hội để mà tình nguyện đó thì mà được cung cấp cho cộng đồng hay không? And then the answer, yes, Steve, in our office is always looking for folks to help us with the elections. You can find
information on our website or call our office. Thì đây là câu trả lời của bà Virginia là có anh Steven, văn phòng chúng tôi thì luôn luôn đang tìm kiếm đó những người để có thể giúp chúng tôi với những cái kỳ bầu cử. Thì anh có thể tìm thấy những cái thông tin này ở trên website của chúng tôi, hoặc là anh có thể gọi chúng tôi bất cứ lúc nào. Thank you for all the questions. Does anyone have any other questions they'd like to ask at this time? Thank you, everyone, for attending today's meeting. It was a really good meeting. We really do appreciate your feedback. We look forward to hearing back further from you. If you'd like to, we have our VRA webpage where you can send us an email and take our VRA survey for us. Chúng tôi cảm ơn quý vị đã tham dự cái buổi tiếp xúc ngày hôm nay. Lời cảm ơn là từ Virginia, và chúng tôi có những cái thông tin trên trang mạng của chúng tôi. Nếu quý vị cần hiểu gì thêm về những cái làm bầu cử thì cứ vào trang mạng của chúng tôi để tìm những cái thông tin đó. Và nếu cần thì quý vị vẫn có thể gọi chúng tôi nếu mà chúng tôi có giải đáp trực tiếp với quý vị, chúng tôi sẽ vui lòng. We have another question from Stephen. Can I watch the tallying of the votes and possible recount of votes on election day? And what security protocols are being implemented to ensure the integrity of the election? Có một câu hỏi nữa từ anh Steven là anh hỏi là anh có thể xem mà coi như là cái đếm phiếu đó, cái cách đếm phiếu và coi như cái kết quả đó của kỳ bầu cử đó. Và đồng thời nếu mà có đếm lại đó thì anh cũng muốn đến để mà coi đó. Thì cái an ninh đó, các cái điều kiện về an ninh đó là có những cái điều kiện nào để mà chắc chắn là sự coi như uy tín của cuộc bầu cử. Thì có những những cái điều gì về an ninh để mà bảo đảm rằng cuộc bầu cử là uy tín đó. Hi, Stephen. So yes, anyone can observe our tallying of the votes and possible recount. If you are interested, please call our executive team and they will then have you coming in as an observer so you can look at our process. And regarding what security protocols are being implemented to ensure the integrity of the election, so we do all the equipment that we use. We provide our own Wi-Fi at the vote centers for the poll books, and of course in the office everything is closed within the office. All the information is only all the electronics is only within our office. There's great information about this on our website. If you go to our website and visit our webpage, that actually gets we have a whole information on the security of it. Okay, so let me post that link here on chat so you can see the information. Tôi xin dịch lại cái câu trả lời của bạn Paulo cho bạn Stephen. Bạn Stephen có thể đến và coi cái cách chúng tôi đếm phiếu và kiểm phiếu trong cái ngày bầu cử. Và chúng tôi có những cái chương trình hay là những cái step để kiểm soát về cái sự an ninh cũng như là cái sự trọn vẹn của cái lần bầu cử đó. Nếu mà bạn gọi đến
cái văn phòng của chúng tôi thì để ghi danh thì chúng tôi sẽ hướng dẫn bạn để coi về cái chương trình đếm phiếu và kiểm phiếu, và có những cái an ninh khác về cái election thì về bầu cử thì chúng tôi đã thông báo trên cái trang mạng của chúng tôi, thì mời bạn vào đó để coi và hiểu biết nhiều thêm. Thì anh Paulo cũng có gửi ra những cái link trong cái chat á. Thì mời bạn Stephen và quý vị đến để tìm hiểu thêm nhiều về những cái bước mà chúng tôi kiểm soát để bảo vệ cái sự an toàn cũng như là cái sự trọn vẹn của cái lần bầu cử. Thì anh Paulo đã để những cái link đó cho quý vị vào để tìm hiểu. Does anyone have any other further questions I can help you with at this time? Thank you everyone for joining us today. We really do appreciate your feedback. Cảm ơn quý vị đã tham gia cái buổi tiếp xúc ngày hôm nay. Lời cảm ơn đó là từ bà Virginia. So if we don't have any further questions, we'll go ahead and leave. Thank you again, everyone. Have a great day. Thank you, ROV team. It was a great meeting. Thank you, everybody. Great job, everyone. Thank you. Thank you. you. Good job, folks.